Dễ thương thế. Rồi, dễ thương nhé. Một con ngàn liền. Mình đi không?
dễ thương thế. Rồi dễ thương nhé, nhìn con ngàn liền. Đừng yêu chứ. Con vịt to hơn chứ. Đấy, vào đây đi. Đi thôi. Mì thương thương. Thương thật đấy. Dễ thương. Dễ thương con vịt. Em này ăn cái gì đây rồi? Ăn cái gì dính mồm rồi? Ăn đất à? Cái vị uống nước rồi kìa. Chị mới ăn.